Hello anh em, đây là giấy form Timen 17 Work. Và hôm nay thì sẽ cho anh em xem về cái mạch đã được Adsen. Đây là DE60 BLE Red Layout Sanga. Và sẽ có một vài anh em đặt câu hỏi là với những chiếc cây 60% không có khoang pin như này, ví dụ đây là cây chest đó, là một cái chiếc tạ đồng này, O-ring không có khoang pin thì để đã xử lý như nào để chúng nó để sử dụng một chiếc mạch Bluetooth trong một cây không khoang pin. Thì đây là giải pháp đó, chúng ta cùng focus đây. Anh em có thể thấy là giấy để hai cục pin dung lượng là 230 mAh, hai cục tổng sẽ là 460. Ở giữa khoảng cách của ở giữa stabilizer và switch. Ok, thì ở đây thì chúng ta sẽ có một spec là mạch hàn, switch alpha là Franken, switch space là V2U, stab Staby. Đó, nó hơi tích bên tay trái đấy, nhưng mà không sao. Thì một vài anh em sẽ hỏi là liệu âm thanh của cái space nó có bị ảnh hưởng do cái việc chúng ta đặt cái cục pin ở hai bên này không? Thì chúng ta sẽ thử nhé. Và cũng là một đoạn sau test ngắn luôn. Cái cáp giấy đang mượn của anh chủ của kit này là Cherry OG. Ok, chúng ta sẽ vào typing test. Đầu tiên thì để sẽ bấm qua nút space đã. Đó, cùng điều chỉnh một chút cho nó chuẩn chỉ. Đó, đang hơi tích bên trái này. Đây, mình sẽ để gần với cái mic hơn. Cái mic đang ở ngay trước, khoảng trước này. Đây, cùng nghe nhé. Đó, và anh em có thể thấy là khi mà space ấn xuống thì chúng ta sẽ không thấy space chạm vào pin. Đó, led được khoét. Và bây giờ giấy sẽ bỏ vào trong case. Gummy O-ring mount. Ok, chúng ta cùng nhét vào và đặt lòng vào trong case. Ok, typing test nha. Focus. Đó, mạch đã được kết nối và chúng ta bắt đầu. Ok. Đó, anh em có cảm nhận thế nào?
Thì đây là trường hợp ở với cả cái case với cả cái mạch này. Đây là mạch màu đỏ thì nó sẽ không có space 65, nó chỉ có hoàn toàn fix tờ sangam. Còn mạch màu trắng thì sẽ có thêm space 65 và Dalea. Đó, chúng ta có thể lựa chọn. Rồi, anh em có comment hoặc ý kiến gì thì hãy cho giấy biết nhé. Cảm ơn anh em đã theo dõi.